Goes for it again. Oh, Salah! Here's Mo Salah. He's in. A little delicate one. Oh, De Bruyne. Oh, belter! Absolute belter from Kevin De Bruyne. There is no stopping that. And Mane, brilliant! He has flushed it in for 5. Chamberlain, he can hit one. Oh, he can hit one. That is an absolute screamer from Alex Oxlade-Chamberlain. They play their own game in their own time, and my goodness me, it's a joy to watch. And still, and it's in. Roberto Firmino off the bench with what surely is a winning goal for Liverpool. Cuộc đua vô địch Man City Liverpool kịch tính tới phút cuối cùng. Cuộc đua vô địch ngoại hạng Anh đang khốc liệt hơn bao giờ hết ở mùa giải này. Đây là lần đầu tiên sau 5 năm chiếc vô địch Premier League có thể sẽ được định đoạt ở vòng đấu cuối cùng. Ngôi đầu bảng ở mùa giải này đã 25 lần đổi chủ, trong khi cả mùa giải trước đó chỉ là 6 lần thay đổi. The Kop tính tới trước khi đá vòng 35 vào cuối tuần này đã có 135 ngày ở ngôi số 1, trong khi con số của Man City là 109 ngày. Kể từ ngày 22 tháng 9 năm 2018 cho tới nay, chỉ có Liverpool hoặc Man City đứng đầu bảng ở giải Ngoại hạng Anh. Trong bối cảnh hai câu lạc bộ sẽ không đá trùng ngày từ nay cho tới vòng cuối cùng, sự hoán đổi ngôi số 1 sẽ còn liên tục diễn ra. Một bằng chứng cho thấy quá rõ ràng sự thống trị của hai câu lạc bộ này tại Premier League. Sau vòng đấu cuối tuần qua, tỷ lệ giành điểm trung bình của The Kop ở mùa này đang là 2,5 điểm trên một trận, và Man Xanh cũng vậy. Chỉ có duy nhất một đội bóng có tỷ lệ giành điểm cao hơn hai đội đầu bảng mùa này trong lịch sử, đó là Man City ở mùa giải năm ngoái, khi thầy trò Pep Guardiola giành trung bình 2,63 điểm trên mỗi trận. Theo tính toán, với khả năng giành điểm như hiện tại, đây rất có thể sẽ là năm đầu tiên chứng kiến hai đội đầu bảng kết thúc mùa giải với hơn 90 điểm. Lịch sử cũng chỉ ra rằng bất cứ đội bóng nào cán mốc hơn 82 điểm sau 33 vòng đều đã lên ngôi vô địch ở giải Ngoại hạng Anh. Và mọi đội bóng giành hơn 90 điểm đều là chủ nhân của chiếc cúp bạc Premier League. Liverpool và Man City đều làm được điều đó và cho thấy ai lên ngôi cũng đều xứng đáng cả. Một yếu tố được xem là then chốt trong cuộc đua giữa The Kop và Man Xanh chính là tâm lý. Trong ngày đầu năm 2019, thầy trò huấn luyện viên Jurgen Klopp hơn đối thủ tới 7 điểm, rồi sau đó để cho nhà vô địch bản lĩnh vượt qua. Tuy nhiên, nếu cho rằng Liverpool yếu bóng vía xem ra đã có phần sai lầm. Mùa này, họ đã ghi được 16 bàn thắng trong 10 phút cuối. Điều đó giúp cho lữ đoàn đỏ giành được thêm 7 điểm, trái ngược với 9 bàn thắng từ phút 80 trở đi của Man City nhưng không có thêm được điểm nào. Liverpool từng nhiều lần phải đá sau đối thủ, nhưng dưới sức ép lớn thì họ vẫn thắng. Hai vòng vượt qua là minh chứng điển hình. Điều này cho thấy ý chí tinh thần rất cao của thầy trò Jurgen Klopp. Họ không hề dễ dàng đầu hàng, đánh mất cơ hội lớn đã tạo ra. Liverpool đã giành tới 27 chiến thắng ở mùa giải này, con số đó còn nhiều hơn 4 so với tổng số trận thắng của họ trong lần gần nhất vô địch nước Anh vào mùa giải 1989-1990. 88 điểm sau 35 trận cũng là thành tích tốt nhất trong lịch sử tham dự giải ngoại hạng của Liverpool. Tất cả những điều đó đã nói lên rằng đây là một mùa giải kỷ lục của nửa đỏ vùng Merseyside. Chỉ có điều đối thủ của họ cũng quá xuất sắc. Klopp thừa nhận rằng Liverpool phải vượt qua đội bóng xuất sắc nhất thế giới để lên đỉnh Premier League. 14 trận đấu tại Premier League trong năm 2019, Man City chỉ thua duy nhất một trận và thắng tới 13. Trong số những bại tướng của họ có cả những đối thủ lớn trong nhóm Big Six. Nhà vô địch đã toàn thắng trong 4 trận đại chiến trong năm 2019 ở giải Ngoại hạng Anh. Thậm chí họ còn đè bẹp Chelsea tới 6 bàn. Man City có chiều sâu đội hình vào loại tốt nhất châu Âu vào lúc này, chơi thứ bóng đá của người cửa trên. Tính trong 110 trận đấu tại Premier League dưới thời Pep Guardiola, nhà vô địch chỉ có duy nhất một trận đạt tỷ lệ kiểm soát bóng dưới 50%. Đó là khi họ thắng Liverpool trong trận đấu lượt về mùa giải này, với con số 49,6% thời lượng kiểm soát bóng. Mặc dù vậy, việc phải ra sân quá nhiều cũng đã khiến cho Man City gặp bất trắc, bởi không phải lúc nào họ cũng xoay tua hợp lý và đạt điểm rơi phong độ tốt. Tổng cộng mùa này Man Xanh phải đá 61 trận, con số đứng thứ 4 trong danh sách những câu lạc bộ Anh phải tham gia nhiều trận đấu nhất trong một mùa giải. Trong khi Liverpool chỉ đá tối đa 53 trận, ít nhất trong nhóm Big Six.
thì trận đấu với Tottenham Hotspur vào cuối tuần qua đã là trận đấu thứ 56 mà thầy trò Pep Guardiola ra sân ở mùa bóng này. Rõ ràng điều này sẽ giúp cho The Cop có thể khai thác tối đa sức mạnh của các trụ cột trong hành trình ngắn hạn còn lại của mùa giải. 29 năm là một khoảng thời gian đủ để cho một con người trưởng thành. Chừng đó năm, Liverpool sống trong sự tủi hổ của việc đánh mất vị trí số 1 làng bóng đá Anh. Biết bao hy vọng, để rồi tất cả khép lại với giọt nước mắt cay đắng dành cho người Merseyside. Liệu năm nay, giấc mơ gần 3 thập kỷ của The Cop có trở thành sự thật? Phần lớn các cổ động viên trung lập đều mong thầy trò Klopp sẽ lên ngôi để thỏa cơn khát danh hiệu vô địch quốc gia. Tuy nhiên, Man City chắc chắn không muốn điều đó xảy ra. Họ vẫn có quyền tự quyết trong tay, chỉ cần thắng toàn bộ 4 trận đấu còn lại, The Citizens sẽ chính thức lên ngôi mà chẳng cần quan tâm tới việc Liverpool thắng hay thua. Cuộc đua vô địch Premier League chưa bao giờ hấp dẫn đến vậy.